Xin chào các bạn, Quỳnh Hương lại quay lại trong tập phát sóng tiếp theo của series Yêu thương chữa lành, chuỗi các đoạn tư liệu ghi lại các ca bệnh nan y đã được chữa khỏi bằng một phương pháp mà y học thế giới chưa từng biết đến. Với hy vọng mang lại cho mọi người một cái nhìn mới về căn nguyên gây bệnh, về sức mạnh của tình yêu thương, của việc thay đổi nhận thức, lối sống hay chúng tôi thường gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Thưa các bạn, nếu các bạn đã theo dõi series từ những tập đầu tiên, chắc hẳn các bạn cũng có nhiều thắc mắc. Thầy đã chữa lành cho mọi người như thế nào? Phương pháp này liệu có thể học được và phổ biến rộng rãi hay không? Nó có thể giúp bạn hoặc những người khác tự cải thiện sức khỏe cho bản thân mình hay không? Trong tập này, chúng tôi xin giới thiệu câu chuyện của chị Huỳnh Mỹ, một nhà báo với hơn 40 năm kinh nghiệm trong ngành, cùng với Thiên Ý, một cô sinh viên xuất sắc trong lĩnh vực khoa học y sinh. Họ không những may mắn để được thầy chữa lành, mà còn được trao cho công cụ để có thể tự chữa lành cho bản thân mình khi cần thiết. Xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện của hai nhân vật này nhé. Năm 2022 á, lúc đó vào cái mùa mưa, Đà Nẵng mưa ghê lắm. Thì ban đầu là chị bị dị ứng, chị nổi mề đay khắp người, nổi rất là nhiều và ngứa. Sau đó phải đi uống thuốc xong uống xong rồi nó cũng không có hết, cái cuối cùng phải đi khám bác sĩ. Thì khi đi khám bác sĩ thì mới nhân tiện bác sĩ mới siêu âm tổng quát cho mình. Thì siêu âm đến ngay chỗ cổ này nè, thì bác sĩ mới nói là có một cái tuyến giáp là nghi ngờ. Bởi vì trước đây thì mình nói là trước đây tôi có một cái nang nước trong tuyến giáp. Thì bác sĩ nói là bây giờ nó không phải là nước nữa, cái nang đó bây giờ nó đã đặc lại rồi và nó có những cái u nhú lên nữa. Bác sĩ bảo mình theo dõi trong vòng 3 tháng. Nếu mà rồi sau đó sẽ xét nghiệm, nếu cần thì phải mổ. Nhưng mà may mình lúc đó thì có Thu với Hiếu. Thì Hiếu sau đó Hiếu chữa cho chị. Thì Hiếu chữa lặng lẽ chị không biết. Thì mấy hôm sau Hiếu nói là em chữa chị rồi đó. Mình đi siêu âm cái tuyến giáp lại thì bác sĩ không nói gì cả. Thì mình mới nói là bác sĩ siêu âm kỹ cái tuyến giáp tôi chứ nó cũng có vấn đề. Bác sĩ nói không có, đâu có gì đâu. Cái mình nói là hồi đó nó bị như thế mình kể lại. Thì cái người bác sĩ mà siêu âm X quang này họ nói là không có, chỉ có vài cái cặn canxi gì đó thôi chứ không có u nhú gì hết. Và nói mình là thôi cứ yên tâm, chẳng có gì đâu, quý vị yên tâm ăn Tết đi. Thì từ đó đến nay là cũng 1 năm rồi thì mình thấy mọi thứ rất là ổn. Những cái biểu hiện mà có thể nghi ngờ về vấn đề như ung thư tuyến giáp hay là gì đó thì nó không có nữa. Và cái mề đay mà ngứa cũng đã rồi qua nhiều đợt mưa mà mình không có bị ngứa trở lại. Thật ra thì bản thân con là một cái người mà học cái ngành khoa học y sinh, là một cái ngành khoa học luôn ấy. Thì ban đầu đối với con thì những cái chuyện như này nó rất là hoang đường. Bởi vì là người ta có bảo là mọi hiện tượng xảy ra trên trái đất này nó đều có thể được giải thích bằng khoa học. Chỉ là người ta chưa có tìm hiểu xa được cái mức đó. Nhưng mà rồi càng học thì con lại càng nhận ra là đúng thật là có những cái nó không thể được giải thích bằng khoa học. Ví dụ như tới hiện tại như là lý do vì sao mà con người ngủ mơ ấy, có người mơ có người không, thì cái đó cũng khoa học chưa giải thích được. Và đi kèm với đó cũng là có những cái hiện tượng siêu nhiên mà bản thân con cũng đã từng gặp khi còn nhỏ. Và trong cái thời gian đó thì lần đầu con biết đến cái phương pháp chữa bệnh này là thông qua mẹ con. Là khi đó mẹ con có bị ngứa, mà mẹ con ít khi bị ngứa như vậy. Nhưng mà đợt đó thì bỗng nhiên giống như là ngứa và sống nổi đầy người. Thì có nhờ cô Thu chữa bệnh bằng phương pháp mới này và có thực sự là hiệu quả, và đó giờ mẹ con không có bị lại nữa. Bé Út cái hồi vừa rồi bé Út bị bệnh mấy ngày thật sự là chị rất là lo. Chưa bao giờ Út đau đầu ghê như trước. Thì chữa hoài mà vẫn không dứt và cứ tái đi tái lại và càng ngày càng đau nặng, đau ghê lắm. Thì cuối cùng đến khi mà nhờ Thu đó thì Thu chữa cho Út xong rồi mới vô luôn nhà Thu. Bởi vì Thu nói là về nhà thì nó bị lại, bởi vì có những cái tác nhân xấu nó lại xâm nhập lại, nó gây đau cho mình. Thì vào đây ở nhà Thu thì được nói chung giống như sống trong một cái bầu năng lượng rất là tốt. Đó tới giờ thì con là một đứa cũng không có phải là dạng hay ốm vặt. Nhưng mà đợt vừa rồi thì bỗng nhiên là con bị cúm, nhưng mà lại đau đầu, rất là đau đầu luôn. Chưa từng đau đầu tới mức như vậy. Đau như thế là có ai cứ cầm cái gì mà đâm xuyên qua đầu mình, và đau mấy ngày liên tục. Đau mà tới mức khóc luôn. Đó tới giờ mà thậm chí là hồi cái đó con bị Covid nhiều lần rồi cũng chưa có bị tới mức này.
Thì khi đó là con mới đòi mẹ là chở con đi bệnh viện, bởi vì đau quá rồi chịu không nổi và gần tới mùa thi, con không thể học hành làm việc được. Thì nhưng mà lúc đó mẹ bảo là lên bệnh viện thì người ta cũng để mình đó theo dõi thêm, người ta cũng không có làm gì cả. Và lúc đó con có nói đùa một câu là có khi nào ra khỏi nhà thì nó đỡ đau không, có khi nào về ở nhà cho nên bị đau không. Thì lúc đó mẹ lại chở con ra ngoài đường và tới gặp cô Thu, và đến nhà cô Thu ở vài ngày chữa bệnh. Thì kỳ diệu thay là mới vừa ra khỏi nhà thôi thì cái cảm giác đau đầu nó lại bớt đi rất nhiều. Đó là một cái trải nghiệm rất là kinh hoàng đối với con. Cho nên là sau khi mà đến nhà cô Thu và được cô Thu chữa, thì sau khi mà gọi là gần bình phục khoảng 80% rồi, thì con lại sợ không dám về nhà, bởi vì sợ là về lại rồi xong nó lại bị đau đầu như trước. Cho nên là lúc đó lại tình cờ là rất may mắn là có cơ hội được gặp thầy ở trong Hội An. Thầy bảo này, các chú này có thể nhìn được ở trường không gian thời gian khác, con hiểu đó chưa? Thì rất có thể là nhìn được các vấn đề mà trong cái ngành của mày nó liên quan đến mày ra đấy thì ông huấn luyện cho mày nhìn thử xem, biết đâu là mày không cần dùng những hành vi nữa mà có thể nhìn được những thứ mình cần. Vì sao? Vì có rất nhiều yếu tố không liên quan đến các vấn đề như vậy, nhìn không một thứ thì nó không đúng. Thế là mình nhìn được tất cả mọi thứ thì nghiên cứu của mày nó sẽ khác hẳn. Về mắt thường mình không nhìn được. Không nhìn được thì mình phải nghiên cứu mà tìm hiểu nó thôi, nhưng mà bây giờ mình nhìn rõ như ban ngày cần nghiên cứu nữa. Đó, thì xong đó cái ước mơ hoàn toàn khỏi. Và bây giờ hồi đó cũng khỏe rồi. Khi đó thầy chữa bệnh cho con, thầy chữa rất là nhanh thôi. Thì thầy có bảo những cái đó liên quan đến một cái tác nhân xấu ở trong người con, người ta theo dõi con, người ta muốn bắt con và hồn của con bị mất. Thì khi đó là thầy lấy hồn của con về và ban cho con một băng sen, thì để con có thể luyện tập và tự chữa bệnh cho mình. Thì nếu mà nói sen là gì, bây giờ ai đó, nếu có ai hỏi tôi sen là cái gì thì tôi cũng không biết trả lời như thế nào cho nó rõ ràng đầy đủ, nhưng tôi chỉ cảm nhận đó là cái nguồn năng lượng cực kỳ mạnh, năng lượng cực kỳ mạnh. Mà để sử dụng sen như thầy nói là mình phải rèn tâm và trí, rèn thân rèn tâm. Mình thân tâm mình càng sáng lên thì lúc đó cái sen mình nó càng mạnh. Mà để thân tâm sáng tức là phải làm những điều tốt, nghĩ tốt, làm tốt, suy nghĩ những điều tích cực, luôn luôn hướng đến cái điều thiện, điều tốt. Thì đó là những cái trải nghiệm gần nhất. Và ngoài ra thì khi đó là trước đó con có giúp cô Thu là dịch một số những cái đoạn phỏng vấn giữa thầy và một cái nhà ngoại cảm người Đức tên là Lemmy. Thì đối với con lúc đó mọi thứ vẫn rất là mơ hồ, bởi vì là những thứ như là mình thấy Phật, thấy Chúa Giêsu này kia, và thậm chí là những người đó còn chưa phải là những cái đấng cao nhất. Thì lúc đó có rất nhiều thứ gọi là rất là hoang đường đối với con. Nhưng mà cơ bản thì mình không có thể mà bắt ép một cái trải nghiệm của một người theo ý mình được. Mà hiện tại người phỏng vấn lúc đó đây là một người nhà ngoại cảm người Đức nữa, cho nên là con cũng dần dần có cái niềm tin vào những cái hiện tượng siêu nhiên này, tức là những cái phương pháp chữa bệnh này, những cái thế lực siêu nhiên, những cái tác nhân xấu, những cái cuộc chiến mà người thường người ta theo hiện tại không thể thấy được là thật. Vì thật ra cái hiểu biết của con người nó vô cùng giới hạn. Cái vũ trụ bao la này biết bao điều kỳ diệu, bao điều bí ẩn mình đâu khám phá hết, mình không hề biết. Những hiểu biết của mình nó nhỏ lắm, rất cùng như một hạt cát trong sa mạc thôi, đúng nghĩa như vậy đó. Thì khi mà một cái phương pháp chữa bệnh mình chưa biết nhưng mà đã được thực hiện rất nhiều bởi nhiều người và nó có hiệu quả tuyệt vời, thì mình không thể không tin. Thì đó là cái phương pháp chữa bệnh mình nghĩ là bây giờ có thể nhiều người chưa biết nhưng đã tồn tại và đã có hiệu quả. Thì có lẽ có thể trong tương lai nào đó thì nó sẽ trở thành một cái phương pháp phổ biến. Tính tới bây giờ thì cũng đã là 2 năm kể từ lần đầu mình biết đến cái phương pháp chữa bệnh bằng năng lượng này. Thì mình cũng thấy nó, như thầy cũng hay nói, là nó không có gì thần bí cả. Chỉ đơn thuần là mình biết cách nhìn thấy những cái nguyên nhân gây ra bệnh
mà không có thể thấy được bằng y học hiện đại, và chữa bệnh những cái đó bằng một cái loại năng lượng, chứ không phải là theo những cái phương pháp rồi uống thuốc hay là trị liệu gì cả. Thì 2 năm qua đi rồi thì mình cũng cảm thấy cuộc sống mình ổn hơn. Bản thân mình thì cũng không có phụ thuộc nhiều vào thuốc thang hay gì nữa. Điển hình thì ngay vừa rồi, cách đây khoảng 1 tuần thôi, thì là mình bị loét dạ dày ấy, thì là nó đau kinh khủng, đau tới mức mà mình không muốn ăn, không muốn gì nữa cả, nuốt vào nó cũng đau, mà không ăn nó cũng đau, rất là cực khổ. Thì theo như là nếu như là mình của mấy năm trước ấy, thì chắc chắn là mình sẽ ngay lập tức là đi khám bác sĩ, sau đó là uống thuốc nó nhanh khỏi mà như thế. Nhưng mà từ khi mình biết đến cái phương pháp chữa bệnh này rồi thì mình bắt đầu tự tìm cách chữa chính mình. Cách là mỗi tối mình sẽ ngồi mình sử dụng cái bông sen, những cái công cụ chữa bệnh mà thầy đưa cho, và theo lời hướng dẫn của thầy, theo lời hướng dẫn của các cô chú, để mà mình có thể tự chữa bệnh cho mình, tự chữa lành cái dạ dày của mình. Thì bây giờ là mình cũng đã khỏi hoàn toàn. Bây giờ là mình ăn uống bình thường, không đau, không này, không gì kia cả. Nói chung là ăn uống không khác gì trước hết. Cứ như là cái tuần mà đau bụng kinh khủng khiếp đó nó chưa từng xảy ra vậy. Còn mẹ mình ở đây thì mẹ mình biết đến phương pháp chữa bệnh này trước cả mình. Thì bản thân mẹ là vốn cũng là một người rất là ít đau ấy, mẹ không có bị ốm gọi là lặt vặt giống như mình. Thì trước đây thì mẹ cũng có hay là mẹ cái chia sẻ thì đó, và từ đó đến giờ thì 2 năm trôi qua rồi. Thì vừa rồi gần đây, cách đây khoảng 2 tháng, tôi đi khám sức khỏe tổng quát thì vẫn siêu âm tuyến giáp và mọi thứ vẫn đang ổn. Cái bệnh gọi là bệnh nổi mề đay do dị ứng thời tiết, dị ứng mưa nước lạnh đó thì hầu như không còn nữa. Thì tôi nhận ra một cái điều, cái kênh Bông Sen Yêu Thương trên YouTube á, thì nói là chuyển tâm khỏi bệnh. Tức là khi mình thay đổi triệt để, thay đổi từ bên trong theo hướng tích cực, thì mình sẽ giải quyết được những cái bệnh đó. Tôi thấy có những người được chữa, có những người hết hoàn toàn, có những người hết 90%, có những người thì hết một thời gian rồi trở lại. Vì sao? Là vì những người đó họ thật sự họ không có thay đổi nhiều, tức là thay đổi trong suy nghĩ của họ, trong hành động, trong mọi cái thứ, trong mọi cái việc làm trong cuộc sống đó. Tức là họ vẫn giữ một cái thái độ sống, một cái ứng xử với xung quanh như thế nào đó mà khiến cho cái bệnh nó trở lại. Cái điều này nó hay ở chỗ là khi mình được chữa mà mình muốn chữa hiệu quả dứt điểm thì mình phải sống tốt lên, sống thật là tốt vào, thay đổi từ bên trong, sống yêu thương hơn, bao dung hơn, và bớt đi những cái cảm xúc tiêu cực, bớt thật nhiều vào. Cứ giúp như mỗi ngày mình phải rèn luyện cái điều đó, phải rèn luyện mỗi ngày ấy, để cho khi cái tâm mình nó sáng lên thì cái bệnh nó được đẩy lùi đó. Tôi và 2 năm là tôi nhận thức được như vậy. Mình có ý thức hơn về gọi là những cái thế giới tồn tại song song với chúng ta, mình không phải là duy nhất, thì nó cũng đã ảnh hưởng rất lớn đến cái lối sống của mình. Tức là khi trước là nói thật luôn là mình là một người rất là nóng tính, kiểu siêu dễ nóng luôn ấy, một xíu gì đó thôi, khó chịu thôi là cũng sẽ đẩy mình lên, mình có thể to tiếng người khác, mình rất là hung. Mình vốn là một người như thế. Và khi mà đi ra đường thì mình là một cái kiểu mà rất là dễ bị kích động, họ chỉ cần nói gì đó thôi mình hoàn toàn thì cảm giác như này có thể nhảy sổ và đánh họ như vậy. Thì tự càng sau này mình lại càng thấy là khi đấy mình không khác gì gọi là giống như là mấy quỷ dữ trong phim ấy. Sau này mình cảm thấy là không, có những cái con người mà người ta, có những người có thể nha, mình ra đường mình thấy ai đó nóng tính với mình này kia với mình thì mình không nên nóng tính lại, mà mình lại có thể nghĩ theo kiểu là tội cho họ, bởi vì là có thể là ngay hôm đó họ đã gặp cái chuyện gì đó bực bội ở nhà hoặc là bực bội ở công ty, đến mức mà họ ra đường họ phải cau có, họ phải nhăn nhó và họ phải xả lên người khác, và họ cũng đang mang một cái đống năng lượng tiêu cực ở trong người ấy. Thì cái điều đó rất là đáng thương, rất là tội cho họ, chứ còn không phải là mình vì thấy họ như thế mà mình cứ nhảy sổ vào họ hơn. Không, cái nhiệm vụ ở đây của mình ấy là mình sống cho tốt, mình giữ cho tâm mình lương thiện, mình giữ cho bản thân mình trong sạch, thì qua những cái đấy thì mình cảm thấy mình sống tốt hơn thật sự.
mình thấy mình đỡ mệt đầu hơn khi mình đi ra đường mình gặp người này người kia nổi cáu với mình vì cái lý do gì đấy, mình cũng không có để tâm nữa, mình cũng không có ôm hận, không có ôm một bất kỳ cái gì tiêu cực vào trong người cả. Và mình cảm thấy là người mình từ khi mình nhận ra cái điều đó thì nó nhẹ hơn hẳn, nó nhẹ đầu hơn, mình có nhiều thời gian để làm việc, để học tập, để nghỉ ngơi hơn. Và hồi trước là cứ mỗi lần mình đi ngủ là mình sẽ ngồi mình suy nghĩ như là ôi vì sao mình đã làm gì mà để người ta có thể nổi cáu với mình như thế. Thì nay mình cũng không có suy nghĩ nhiều như vậy nữa. Những cái suy nghĩ tiêu cực thì nó sẽ giống như là trôi, nó tới xong nó trôi đi qua, chứ còn mình không có để lại nhiều nữa. Thì mình thấy nó cả hai mẹ con mình luôn ấy, thì đó là một cái thay đổi rất là lớn, giúp hai mẹ con gọi là cũng đỡ xung đột hơn, đỡ nổi nóng hơn, đỡ mệt mỏi hơn rất là nhiều. Đó là những cái chia sẻ thật lòng từ mẹ và mình qua hơn 2 năm biết đến thầy và bông sen yêu thương. Chúng ta vừa xem xong câu chuyện của hai mẹ con chị Huỳnh Mỹ với những trải nghiệm vô cùng đặc biệt được miêu tả một cách chân thực. Như đã đề cập trong tập đầu tiên của Bông Sen Yêu Thương, thế giới này còn ẩn chứa rất nhiều điều mà giác quan thông thường của con người chưa thể hoàn toàn hiểu thấu. Câu chuyện của hai nhân vật lần này đã mở ra cho chúng ta một góc nhìn mới về tương lai, nơi con người có thể xây dựng ý thức đúng đắn về nguyên nhân gây bệnh và có khả năng nhận biết được dấu hiệu bệnh tật để vượt qua chúng mà không cần viện đến thuốc men hay các phương pháp mê tín. Đó không còn là điều xa vời. Chúng tôi hy vọng rằng các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ có những nghiên cứu sâu hơn về những vấn đề này để có thể tìm được phương pháp phục hồi mới cho con người trong tương lai. Bây giờ, các bạn hãy cùng tham gia thảo luận dưới video này nhé, và cũng đừng quên bấm nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ những tập phát sóng tiếp theo của series Yêu Thương Chữa Lành. Và nếu các bạn cảm thấy video này bổ ích, hãy chia sẻ nó để lan tỏa đến nhiều người hơn nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong tập phát sóng tiếp theo.